Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ cách làm rau câu mới lạ. Mình kết hợp giữa rau câu và tàu hũ mà mình dùng hoàn toàn bằng bột rau câu thôi. Cái cách làm này thì Diễm được chị Khương Nguyễn gợi ý cho Diễm. Diễm cảm ơn chị rất là nhiều. Rau câu vừa thơm nè, mềm béo, tan trong miệng, rất là ngon luôn. Cách làm cũng đơn giản lắm. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món rau câu tàu hũ này với Diễm nha. Bột rau câu mình dùng cho công thức này là rau câu dẻo, thì có nhiều hiệu lắm ha. Diễm thì bên đây Diễm tìm được hiệu này, Diễm thấy cũng làm ngon nè. Cái này thì mình mua ở trong tiệm Việt là có. Mình sẽ đi làm lớp rau câu tàu hũ trước. Thì rau câu tàu hũ đòi hỏi nó phải có cái độ mềm và nó tan trong miệng. Vì vậy nếu mà có cân thì mình nên cân cho chính xác. Mình cần 2 gram là 1/2 muỗng cà phê. 1 gram bột rau câu giòn. Diễm cho thêm bột rau câu giòn để giúp cho rau câu nó ít bị ra nước. Đồng thời khi mà ăn mình thấy cái rau câu giòn nó cũng tạo cho đồ hũ có độ hơi chắc tí xíu, giòn giòn ngon hơn. Mình trộn đều hai cái bột rau câu này lại với nhau nha. Đường thì tùy mình thích ăn ngọt nhiều hay ít. Diễm dùng ở đây là 85 gram thì Diễm thấy rất là vừa, nó không quá ngọt. Rồi mình cho bột rau câu vào. Mình trộn thiệt là đều nha. Như vậy để khi mà mình cho vào cái nước sữa đang sôi nó không có bị đóng cục lại. Để nấu rau câu thì Diễm thấy mình nên dùng nồi có chất chống dính. Tại vì sữa khi mà có rau câu đường nữa, nếu mà mình khuấy không có đều tay nó rất là dễ bị cháy ở bên dưới cái đáy nồi. Để làm cho nhanh gọn thì Diễm sử dụng sữa đậu nành làm sẵn. Cái hiệu này thì Diễm thấy ngon nè. Và khi mà mình mua mình lưu ý là mình dùng cái sữa không có đường. Nếu mà mình muốn làm sữa đậu nành tự xay cũng được nữa, thì mình làm theo cái video tàu hũ Diễm đã có chia sẻ rồi. Mình đong ra đây 500 ml sữa đậu nành. Mình sẽ cho thêm sữa tươi vào nữa, tại vì Diễm thích rau câu nó có cái độ trong nè, và sữa nó cũng trắng, đồng thời cũng có cái vị ngọt rất là ngon. Sữa thì Diễm cho 400 ml và mình dùng sữa tươi nguyên kem, không có tách béo. Mình chuẩn bị thêm ở đây là 100 ml kem tươi. Nếu không có kem tươi thì mình dùng whipping cream ha, để tạo thêm cái độ béo cho rau câu. Diễm hay dùng cái hiệu này. Hiệu này là cho những ai mà bị dị ứng với đường lactose đó. Mình chuẩn bị sẵn 10 cái ly ha. Ly này thì cái dung tích của nó là 200 ml. Rau câu tàu hũ làm theo cách này thì mình nên cho ra từng cái ly nhỏ đó. Khi ăn mỗi người một phần thì Diễm thấy nó rất là tiện lợi. Bây giờ mình bắt cái nồi sữa lên bếp và mình nấu. Về cái lửa đó thì Diễm có lưu ý là tùy mình nha. Diễm thì Diễm thấy nếu mà chưa quen mình nên để cái lửa trung bình cao. Tức là bếp có 9 số thì Diễm để số 7. Và mình luôn khuấy đều. Mình để lửa lớn cũng được. Mình khuấy đều. Nhưng mà khi mà sữa nó vừa sôi là mình phải hạ lửa xuống liền. Tại vì sữa đậu nành nó rất là dễ trào. Đó, mình khuấy cho tới khi mà mình thấy cái khói, cái hơi nước nó bốc lên thiệt là nhiều. Thì nhiệt độ sữa lúc này nó khoảng cỡ 80 cho tới 90 độ C đó. Thì mình khuấy đều và mình cho liền cái bột rau câu đã trộn với đường vào. Vừa cho khuấy thiệt là nhanh nha, để nó không có bị vón cục lại và nó cũng dễ tan hơn. Đó, khuấy thiệt là nhanh như vậy. Rồi bây giờ mình có thể để lửa lớn hoặc giữ nguyên cái lửa trung bình này vẫn được. Và mình khuấy đều ha. Mình khuấy rồi lâu lâu mình ngưng lại mình xem sữa nó sôi chưa. Khi mà bắt đầu mình thấy bọt nhiều như vậy là nó sôi, là mình hạ xuống lửa nhỏ liền. Tại vì nếu mà không hạ lửa nhỏ là nó sẽ bị trào nha. Đó, mình thấy không? Bọt nó lên nhiều lắm. Hạ lửa nhỏ thì mình tiếp tục mình khuấy nha. Ngưng khuấy một cái là nó dễ cháy lắm. Mình khuấy thêm cho sữa nó nguội chút xíu đó. Mình vẫn giữ cái lửa nhỏ. Rồi bây giờ mình mới lấy kem tươi đó mình cho vào. Tại vì mình cho kem tươi vào lúc nóng quá thì dễ làm mất đi cái vị béo của kem. Rồi mình chỉnh lên lửa trung bình và mình cũng khuấy đều ha. Mình đợi cho tới khi mình thấy cái nồi sữa rau câu này nó tỏ hơi nước lên thiệt là nhiều. Như vậy để mình hạn chế rau câu khi mà mình để nguội nó không có bị chảy nước đó. Đó thì bây giờ chỉ mới tắt bếp và mình hớt bọt nha, hớt bọt sạch rồi mình mới mang, mình chia ra thành từng ly. Mình có thể nhắc khỏi bếp cũng được luôn. Tại vì Diễm quay phim, Diễm di chuyển camera không kịp đó, nên Diễm giữ trên bếp mà Diễm tắt bếp.
Mình múc mỗi ly là 100ml nha. Sau khi múc ra đều hết rồi thì bây giờ mình để nguội hoàn toàn cho rau câu nó đông lại đó. Trong thời gian này mình sẽ đi chuẩn bị cái lớp rau câu đường. Diễm cân ra ở đây là 1 gram bột rau câu dẻo, khoảng 1/3 muỗng cà phê, 1/8 muỗng cà phê bột rau câu giòn. Tại cái này không có cân được ha, nên mình múc bằng muỗng thôi. Rồi mình cũng trộn thiệt đều. Lấy một cái nồi nhỏ để mình nấu nè. Diễm đông vào đây 400ml nước. Rồi mình lấy bột rau câu hồi nãy mình vừa cân đó, mình cho vào. Dùng với lòng mình khuấy cho rau câu nó hòa đều ha. Vừa cho vào thì mình thấy nó giống như nó hơi đóng cục tí xíu. Đường thì Diễm dùng đường thốt nốt, tại vì nó vừa có cái màu vàng đẹp và nó cũng thơm nữa. Cái hiệu này là Diễm dùng nè. Mình cần là 140g. Nếu mà mình không có cân thì cái cục đường này mình làm là 8 cục ha. Đường mình cho vào trong cái nước rau câu và mình ngâm luôn. Tại vì cái đường này nó cũng khó tan đó. Mình ngâm như vậy để nó mềm, khi mà mình nấu nó cũng tan nhanh. Rau câu Diễm để ở đây được khoảng gần 1 tiếng nè. Bây giờ mình kiểm tra, mình thấy nó nguội và nó đã đặc rồi. Đó, nó phải đặc như vậy nha. Mình cũng có thể ấn thử vào. Nó mềm nhưng mà nó chắc, nó không có bị bể ra. Thì bây giờ mình mới đi nấu cái rau câu nước đường. Để cho cái nước đường thơm thì Diễm có thêm 10g gừng Diễm đã cắt nhuyễn. Mình nên cắt nhỏ và nhuyễn ha, tại như vậy khi mà mình ăn trúng nó vừa đủ, nó không có bị cay quá và miếng gừng to cũng không có ngon. Mình cho gừng này vào trong cái nồi rau câu đường luôn. Rồi bây giờ mình bắt lên bếp. Nấu rau câu đường này thì dễ hơn cái rau câu tàu hũ nhiều. Mình cứ để cái lửa lớn và mình khuấy thiệt là đều thôi. Đợi rau câu sôi mình hạ lửa là rau câu nó đạt à. Khuấy đều thì đường nó nhanh tan hơn. Mình để lửa lớn mình nấu cho nó nhanh. Khi mà mình thấy bắt đầu rau câu nó sôi lên như vậy thì mình hạ xuống lửa trung bình, hoặc là mình giữ làm sao cho nó sôi nhẹ ha. Diễm để số 6 nè. Đó, khuấy sơ thêm tí xíu và mình hớt bọt nha. Và mình đợi cho nồi rau câu này nó sôi thêm khoảng 30 cho tới 45 giây nữa là mình nhắc khỏi bếp. Và mình đổ liền vào những ly rau câu tàu hũ mình đã để sẵn. Thì cái lớp rau câu này Diễm thấy nó không có bám chặt, nhưng mà mình đổ như vậy cũng giúp cho nó có cái độ kết dính hơn. Và mỗi ly là 50ml nha. Đi đổ xong hết 10 ly, còn dư tí xíu thì mình cứ chia đều ra thôi. Rồi bây giờ mình để cho thiệt là nguội, mình cất tủ lạnh. Cái rau câu này thì Diễm thấy mình cất tủ lạnh ăn rất là ngon. Mình đi làm nước cốt dừa thì Diễm sử dụng hiệu này, dùng coconut milk nha. Một lon như vậy là 400ml. Diễm nêm vào đây 20g đường. Và cái nước cốt dừa này nó cần có cái vị mặn mặn mới ngon. Diễm cho 2g muối. Và nước cốt dừa này ăn chung với lại cái rau câu tàu hũ thì Diễm thấy là mình không có nên làm cho nó đặc sệt. Diễm dùng ở đây là tinh bột bắp. Nếu không có thì mình thay bằng bột năng hoặc là bột gạo cũng được. Và mình cần lượng rất là ít, 3g thôi ha, là 1 muỗng cà phê. Mình cho chung vào nước cốt dừa, rồi mình khuấy cho bột bắp nó tan đều. Và mình bắt cái nồi này lên bếp, mình khuấy. Diễm để cái lửa lớn nha. Mình khuấy nhanh, tại vì nước cốt dừa mà mình khuấy lâu quá nó cũng mất đi cái độ béo. Khuấy thiệt là đều, rất là nhanh sôi luôn. Khi mà mình thấy nó sôi như vậy nè thì mình khuấy đều. Và mình đợi thêm khoảng chừng 10 giây là mình nhắc khỏi bếp liền, mình đừng có nấu lâu quá ha. Và nước cốt dừa này khi mà nhắc xuống bếp xong thì mình cũng khuấy và mình đợi cho nó nguội. Khi nguội rồi mình cũng mang mình cất vào trong tủ lạnh luôn. Vì vậy mình không có nên cho bột nhiều, tại cho bột nhiều mình cất tủ lạnh thì nó sẽ đặc lại. Đó, nó loãng như vậy là được nè. Khi ăn thì mình sẽ cho nước cốt dừa ra một cái chén hoặc là một cái tô. Rau câu thì mình lấy từ trong tủ lạnh ra ha, rồi mình múc nước cốt dừa đó mình cho lên trên. Rất là hấp dẫn và nhìn cũng đẹp nữa.
Khi ăn á, thì Diễm thấy giống như mình nên dầm nó ra tí xíu, tại vì cái lớp rau câu ở trên nó có cái độ dai dai, giòn giòn, còn bên dưới thì nó mềm và nó tan trong miệng. Hai lớp rau câu kết hợp với nhau, đồng thời có thêm nước dừa béo béo mặn mặn, rất là ngon. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món rau câu tàu hũ này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.